Hôm nay bài này Minh Hoàng sẽ thử practice lại một số từ vocabulary trong phần bài tập mà cô giáo giao của team 1 trong lớp 7 mấy. 71 ạ. 71 đó. Nào bây giờ cái từ đầu tiên Minh Hoàng sẽ practice với từ exciting. Rồi, cái cách này cần phải phân biệt giữa hai cái từ exciting và excited. Khi nào mà dùng exciting và khi nào là dùng excited, đúng không? Thì ở đây có một số các cái từ, ví dụ như là theo cô giáo viết đây ấy, thì là exciting có nghĩa là hào hứng, hoặc là còn excited có nghĩa là bị kích thích, hoặc bị hào hứng theo một cái chủ đề hay là một cái vấn đề đấy nó tác động đến tác động đến con người, sự vật mà cảm giác nó sẽ bị hào hứng theo, giống như là thể bị động nhiều hơn. Đó. Thì bây giờ bắt đầu cái câu là exciting thì Minh Hoàng sẽ nói thử cái từ exciting và excited. Con đứng dậy nói đi. Con đọc thử đi nào. Exciting. Con lấy ghế ra ngồi cho đàng hoàng đi. Mất thời gian quá. Nào ngồi xuống đàng hoàng nào. Rồi từ đầu tiên là từ exciting. Con đánh vần từ exciting nào. Exciting. Bây giờ mình sẽ thử Google để Minh Hoàng đánh thử vần thử xem từ này đúng không nhỉ? Exciting. Tinh tinh. Rồi, ta có từ exciting rồi. Bây giờ tiếp tục lại với từ excited. Excited. Rồi, good job. Bây giờ con sẽ vận dụng nó để ghép thành một cái câu hoàn thiện, đúng không? Với từ exciting này. Thì chúng ta có là từ I have got some very exciting news. I have got some very exciting news for you. Ok. Bây giờ là mình có thể nghe qua Google nó đọc trước cái từ này. Đây là một trong những cách để practice. I have got some very exciting news from you. Ok. Nào, con đọc trước, practice trước, sau đó mình sẽ thử bằng Google sau. I have got some very exciting news from you. I have got some very exciting news from you. Yes. Ok, bây giờ try again. I have got some very exciting news from you. I have got exciting news from you. Nó thành I haven't. I have got. Thì chúng ta nghe lại để luyện cái cách đọc của cái này và sẽ hiểu được cái cách dùng luôn. Đó. I have got some very exciting news from you. Okay, try lại nữa nào. I have got some very exciting news from you. Good job. Bây giờ chuyển sang từ excited. Excited. Con sẽ nói một cái câu lên nhé. To hear funny story. To hear funny story, đúng không? Thì mình sẽ xem lại cấu trúc này là từ fun. I am excited to hear funny story. Excited to hear funny story. Đọc lại đi. I am excited to hear funny story. Good job. Okay.